Em chào các bác, và những bộ bàn ghế trường kỷ song tiện như thế này thì được các bác khách bên cơ sở đồ gỗ Trang Trí chúng em quan tâm và yêu cầu giao lưu rất là nhiều. Và hôm nay cũng là một đơn đặt hàng của một bác khách bên cơ sở, và bác đã chúc bên cơ sở em một bộ bàn ghế trường kỷ song tiện trên móng này. Và bây giờ em sẽ tiến hành đóng hàng và giao hàng cho bác khách. Và em mời quý vị cùng em xem là một bộ bàn ghế to như thế này khi đóng đi xa thì sẽ như thế nào nhé.